Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Những trái cherry chín mọng ngon ghê chưa? Làm thế nào để loại bỏ những cái tạp chất còn sót lại trong trái cây nhập khẩu khi chúng ta mua về? Như anh chị em mình cũng biết, trong quá trình thu hoạch và di chuyển đến tay người tiêu dùng thì họ cũng đã xử lý qua để trái cây luôn được tươi ngon. Nên khi chúng ta mua về, mình rửa bằng nước thôi cũng chưa có đủ. Nó cũng sẽ còn đọng lại một cái dư lượng của thuốc bảo quản, nên khi mình dùng nó sẽ không tốt cho sức khỏe. Bây giờ thì những cái loại trái cây Trung Quốc nhập khẩu rất là nhiều, nên mình phải rửa thật là kỹ trước khi sử dụng để được an toàn cho sức khỏe. Nếu như thông thường mình cứ rửa bằng nước không thôi thì những cái tạp chất còn sót lại rất là nhiều. Cái phần nước mình cho vô trái cây mình ngâm á, nó khoảng 1 lít. Thì bây giờ mình sẽ cho vô đây 1 muỗng cà phê muối. Bước tiếp theo mình sẽ sử dụng thêm bột baking soda. Bột baking soda nó sẽ tạo ra một cái tính chất kiềm, từ đó nó sẽ loại bỏ những cái dư lượng của tạp chất cũng như những cái loại thuốc bảo quản trái cây giúp được tươi lâu hơn. Nếu như ở trong gia đình mình không có bột baking soda thì mình sẽ có một cái cách thứ hai nữa. Anh chị mình cùng Việt Nguyễn thực hiện cách thứ hai luôn nha. Cách thứ hai thì mình sẽ sử dụng giấm. Giấm trong quá trình mình cho vào nước và mình ngâm trái cây, nó cũng tạo ra một cái tính chất kiềm. Với một cái lượng nước khoảng 1 lít như vậy thì mình sẽ cho vô đây khoảng 20 ml giấm. Cái phần nước ở trong thau hồi nãy mình có cho cái bột baking soda vô á, cái bây giờ mình cho giấm vô nên nó tạo phản ứng hóa học, nó sôi lên chút xíu à. Nếu như ở trong gia đình không có cái bột baking soda thì mình sẽ thực hiện cách thứ hai bằng giấm này. Bước tiếp theo mình sẽ sử dụng thêm bột mì. Mình cho vô cái lượng nước này khoảng 1 muỗng cà phê bột mì. Bột mì nó sẽ loại bỏ những cái tạp chất còn đọng lại trên cái phần vỏ trái cây một cách rất là hiệu quả. Nên anh chị mình có thể thay thế bột baking soda bằng giấm và bột mì. Có nhiều bạn nói là bột mì sao có thể loại bỏ những cái tạp chất. Anh chị mình có thể qua trang Google tìm hiểu thêm cái thông tin này thì mình sẽ nắm rõ nhiều hơn. Giờ mình sẽ ngâm cái trái cây trong cái hỗn hợp này khoảng 30 phút. Lúc đầu mình có cho vô cái phần nước này một ít cái bột baking soda. Bột baking soda cộng với bột mì nữa nên cái phần ở bên trên này nó có những cái bọt li ti, nhưng mà không sao hết, mình chỉ cần rửa sạch thôi. Mình đã rửa sạch và loại bỏ những cái tạp chất còn dư lại trên cái phần trái cây nhập khẩu. Bây giờ thì mình có thể dùng được một cách an toàn. Video cách loại bỏ những cái tạp chất còn dư lại trên trái cây nhập khẩu hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.